Vâng, chào mừng các bạn quay lại với channel Đồng Kết TV. Và tiếp theo clip ngày hôm nay chúng ta sẽ review vào con Savage 110 PA Valentine nha. Hàng đâu hết rồi, hàng đâu tới rồi. Úi dồi, mày chết này. Mày lá, ui. Bánh một viên không chết các bạn. Sao nó yếu thế nhỉ? Hàng đâu. Rồi, ui nó kia. Mày láo này, rồi sướng quá. Bạn này nhường cho mình đấy. Ôi rồi ôi. Cố gắng lấy tớp phát nào. Đây, khẩu này snap cực kỳ trúng luôn anh em. Mình sẽ snap cho anh em xem. Mày, ui dồi. Mày, thấy chưa? Đâu rồi? Mày. Tức thế nhỉ. Snap luôn, mình khỏi cần ngắm luôn. Phơ cần mà. Thằng nào bánh đây? Mày láo này, đùa. Tính lanh bao với bộ với mình hả? Khó lắm, sniper mà cứ đùa. Đâu, hàng đâu? Kìa. Hàng vàng này, rồi ôi. Bị thằng LWM nó thông mong thế kia, thông từ phía sau thế kia. Hạnh phúc lắm rồi. Ui, đâu, mày đâu? Mày đâu này, tính anh à. Mày láo này, ba kill rồi, sướng. Đó hết rồi. Mày láo này, tính anh à, 4 kill 5 kill, quá hư cấu. Ôi thôi. Tôi biết ngay mà gặp M200 thì nó snap tốc độ bàn thờ rồi. Ui dồi, đông thế. Mày láo này. Một phe snap anh xỏ xếp chọc vàng luôn. Ui rồi, tốt các bạn ơi. Không ngờ khẩu này mình bắn sniper gà mình vào lại mình cũng tốt. Đánh thật đấy chứ. Coi. Rồi thành đó mới ló cái mạch ra nó bắn chết luôn. Rất là anh luôn. Coi. Chơi cái đau đơn là mình ghét chỗ này nè. Đang đi ra cứ ngồi sau phan. Mày lão này, viên thứ 3 cũng chết chứ. Cái anh snap của mình cũng ngon chứ bộ. Đâu phải đùa. Thôi xong. Bánh đi đâu gặp trúng cái con đỏ thế này thì anh ai. Đâu. Ui rồi ôi. Mày ra đây trời. 82 giọt sao khẩu này nhiều lúc bánh lại một viên không chết ta. Khó hiểu quá đi. Cái thằng nào thủ ra không vậy? Ôi, súng sniper này đưa cho thằng Tuấn nó bắn là thôi rồi. Ui rồi, mày bắn anh à. Thằng kia dính một viên rồi. Mày láo này. Ở đâu? Ui trời ơi. Cầm cái khẩu sniper cứ ngáo thế nào ấy. Hàng này ở đâu? Rồi thằng nào bán? Ủa thằng nào? Mày láo này. Coi, khôn thật, nó bắn thằng ngoài sau trước, nó bắn mình trước rồi bắn thằng kia. Mày khôn nhỉ. Đâu, mày láo này. Ui rồi không chết này. Tức tặc cái lại 83 giọt kìa. Anh Kiên, không phải anh Kiên đâu, tiếng trai đấy, không phải Kiên đâu mà phải gà như thế. Kiên là chuyên bên C4 sniper đấu đơn các loại, đấu đội rồi. Ui rồi sniper VIP. Mình thì mình chỉ chuyên dơm thôi, bắn cái này kỹ năng bao nhiêu thì bắn bao nhiêu thôi. Mày lão này. Rồi. R93T2, một khẩu súng huyền thoại mà rất là lâu lắm rồi mình mới thấy một người đang chơi. Tức thế nhỉ. Đứng cái chỗ nào là thủ tốt nhất anh em. Mày lão này, đùa à. Phục thù ngay. Đùa cái mông này. Đùa à. 4 kill. Sướng chưa? Mày lão này. Ý. Mày chết. Coi. Phe đó bắn không ra đạn. Trời ơi, tính cơ chết chắc ai ngờ mình chết. Người ta không chết nhưng mà mình chết. Lên cái lỗ để thủ được này. Coi. Bunny mãi không lên ta. Rồi, hàng đâu? Ui mẹ ơi. Bá Trường. Nghe. Mình thích. Ui, nó vừa rơi xuống. Chạy đâu em yêu. Chạy. Ui đủ. Ui giời, tức quá anh em ơi. Anh kêu anh Tiến cho vào kìa. Không biết, mình thích là mình chơi thôi, tha thu. Mày lão này.
Mày láo này. Không ngờ những cái pha núp nó lại có hiệu quả như thế. Đâu rồi? Mày láo này quá bình thường nha anh em. Rồi Phan, what the Phan. Phải thằng nào giết mình. Kìa kìa. Tưởng thằng đó nó khúc gấp như thế mà nó bắn chết mình thì thôi rồi. Ui thằng nào giết. Mấy tên điên này bắn sniper hay quá. 28 kill rồi. Mày láo này. Mày láo này. Ngon ngon cơm. Thằng nào lòi ra mày hai. Ui tự dưng thằng quỷ này nó hồi sinh ngay chỗ mình nữa mới đâu chứ. Hàng mới thằng Ken bán trước nó tốt, bây giờ bán này nó ở đâu biết. Dưới này đúng không? Thằng Tri vừa rồi nó ăn mình luôn nha. Chắc mình không snap nữa đâu, được rồi. Đâu rồi? Mày láo này. Phan luôn. Chơi con chiến luôn. Chơi khô máu luôn. Chơi khô máu luôn. Đâu rồi? Ui giời ơi. Rồi 93 tơ 2. Mày chết này. Mày ơi giời ơi. Tức quá. Cái trai chơi ngu vãi. Nhưng mà dù sao mình cũng không ăn mạng là được rồi. Ăn mạng nó có nhục chứ. Mình chưa ăn mạng mà. Đâu rồi? Bay. Ui giời ơi. Mày láo này Ken. Mày nhảy này. Mày láo này. Mày đổ vào nó. Trời ơi. Nó dắt đồ lông đao. Nó chém chết người. Mày đâu? Nhoi ra đây mày. Mày láo này này mày. Mày chém tao à? Láo này. Ui rồi. Lại bình R92 tờ 3 nó chơi mình thế này. Đó hàng đó hết rồi. Hàng nó đi ngủ đông hết rồi. Đùa nhau với anh à? Ở đâu đây? Mày nhảy nhót này. Một phát một là chết thôi. Tiếng em nó về tái thiên. Ui vậy. Rồi rồi 31 kill. Mình đang ở đâu thế này? Mình đang đâu thế này? Mày chạy đi. Coi. Rồi, ai chết? Ai bánh nó chết mất tiêu rồi. Vãi trưởng thế. Mày ui ôi. Mày chết đi vợ mồm. Mày ơi rồi. Tập tê 80 máy máu rồi. Toàn 90 8 máy thế này. Mày láo này. Tao biết mày nhoi mà. Tao biết mày nhoi mà. Đã. Yeah 4 kill. Thank you bạn nha. Mày đâu lên top nào. Cái gì cũng được nhì chứ. Mày láo này. Vừa mồm chứ nào. Hợp lòng hai bên chứ. Mày ơi gơ vậy. Trời ơi thằng kia này bánh gơ đấy. Mới 2-3 kill thôi hả? Âm mạng luôn. Lần trước top mà lần này thì vãi chướng. Thế là chứng minh một điều là mình chơi vũ khí gì cũng được. Ở tầm trung thôi. Đấy, không phải chơi cái gì cũng hay. Nhưng mà chơi được là được rồi. Không út là được rồi. Đâu rồi? Rồi cuộc đời tông teo này. Sướng chưa? Rồi bánh cá buối 10 phút được 30 kill thế này. Là ngu thật đấy chứ. Mày láo. Ui rồi. Gờ quá. Trời thôi lên hàng 4 đi nào. Sao mà khổ thế này. Còn chiến luôn. Ui rồi đó kia. Xúc nó trước đi. Ui rồi. Xúc nó này. Thằng ở trong này. Tao biết mày không này. Tao biết mày. Trời ơi biết nhưng mà cũng không giết được. Đó một cái rất là đau lòng luôn ấy. Hồi sinh chúng ngu người này thì thấy ai mà bắn đây. Đây. Vẫn có hàng để mà thử. Định mệnh. Mình có một cái nhận xét lại khẩu này bắn nhiều lúc chỉ có 80 mấy máu thôi. Rất là nhiều lúc luôn đấy. Rất là khó chịu luôn. 40 kill. Nhảy đâu em. Lại nữa rồi. Ôi ôi Ken đâm thoạt anh tới kia. Thôi không sao. Người top 48 mình 41 thì cũng chả là xé là gì luôn. Mày nhắm anh à.
Và anh em xem clip nhớ like và share subscribe kênh Đục Kích TV. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn clip sau. Ui thôi mày chết với tao rồi. Láo. Ui trời ơi. Súng đó thì bắn làm gì?